Chào buổi sáng chị, đây là khu bữa sáng phải không ạ? Đúng rồi em, đây là buffet. Ồ, tốt quá, hôm nay mình có món gì ạ? Hôm nay có phở, bánh mì, trái cây, salad và cà phê. Mình có trứng không ạ? Có em, trứng ở bên kia nhé. Tốt quá, em muốn một tô phở gà nhé chị. Rồi, em muốn nhiều bánh hay bình thường? Bình thường là được ạ. Em có muốn ớt không? Không ớt, cảm ơn chị. Rồi em, phở của em sẽ xong trong 1 phút. Cảm ơn chị, trái cây và cà phê em tự lấy phải không? Đúng rồi, em thích gì thì cứ lấy. Đồ ăn nhìn ngon quá, Nhiều khách thích phở ở đây lắm. em mong thử quá. Rồi, đây em, phở gà của em đây. Cảm ơn chị, mùi thơm quá. Cảm ơn chị, mùi thơm quá. Em ăn sáng ngon miệng nhé. Dạ, em cảm ơn chị nhiều. Anh ơi, em hỏi chút được không ạ? Vâng, được em nhé. Em muốn tìm một quán cà phê gần đây. Quán cà phê hả? Em muốn chỗ yên tĩnh không? Vâng ạ, em muốn quán yên tĩnh. Vậy em đi cà phê Hoa Sen. Quán đó rất yên tĩnh. Quán có xa khách sạn không ạ? Không, rất gần, chỉ 5 phút thôi em. Em đi đường nào ạ? Đi thẳng, rồi rẽ phải ở cái cây lớn. Có dễ thấy không ạ? Dễ lắm, điển hiệu màu vàng. Ở đó có cà phê trứng không ạ? Có ạ, nhiều khách du lịch thích lắm. Ở đó có đồ ăn không ạ? Có, nhưng ít thôi. Có bánh mì và bánh ngọt. Tuyệt quá anh, em đi luôn đây. Không có gì, chúc em uống cà phê ngon miệng. Chị ơi, em muốn gọi cà phê. Vâng em muốn uống cà phê gì? Ở đây có cà phê trứng không ạ? Có em nhé, quán có cà phê trứng. Cà phê đó ngọt hay không ngọt ạ? Hơi ngọt một chút em nhé. Vâng ạ, cho em một cà phê trứng. Nóng hay đá em? Nóng ạ. Em có muốn ăn gì không? Ở đây có bánh không ạ? Có ạ, có bánh sô-cô-la và bánh phô mai. Cho em một bánh sô-cô-la ạ. Chị ơi, quán này đẹp quá. Cảm ơn em, quán chị mới sửa lại. Không khí rất yên tĩnh. Buổi sáng thường yên tĩnh lắm. Em thích kiểu trang trí này. Cảm ơn em, chị tự trang trí đấy. Ở đây có khách nước ngoài nhiều không chị? Có, cũng nhiều, họ thích cà phê trứng. Em cũng muốn thử cà phê trứng. Em sẽ thích thôi, rất béo và thơm. Chị làm cà phê ở đây lâu chưa ạ? Cũng 3 năm rồi em. Em thấy chị làm việc rất nhanh. Cảm ơn em, chị quen rồi. Em chờ cà phê nhé. Em đợi một chút, chị mang ra ngay. Anh ơi, anh giúp em chút được không ạ? Được em cần gì? Anh chụp ảnh cho em được không ạ? Được nhé, anh chụp cho. Cảm ơn anh, đây là điện thoại của em. Rồi, em muốn một tấm hay nhiều tấm? Cho em một tấm trước ạ. Em đứng bên kia nhé, ánh sáng đẹp hơn. Như này được không ạ? Được rồi, cười lên nhé. Cảm ơn anh, em xem thử được không ạ? Đây này em. Đẹp lắm ạ, em cảm ơn anh nhiều. Không có gì, chúc em một ngày vui nhé. Chị ơi, ở đây có bán sim không ạ? Có em nhé, ở đây có sim. Em cần một cái để dùng mạng. Em cần dùng mấy ngày? Chắc 7 ngày ạ. Rồi, chị có sim 7 ngày. Mạng có nhanh không ạ? Nhanh em nhé, đủ dùng bình thường. Bao nhiêu tiền ạ? 100.000 đồng em nhé. Chị lắp giúp em được không ạ?
Được em đưa chị điện thoại nhé. Dạ, đây ạ. Xong rồi em, giờ dùng được luôn nhé. Em cảm ơn chị nhiều. Không có gì, chúc em một ngày vui nhé. Chị ơi, em hỏi về gói data được không ạ? Vâng, em muốn biết gì? SIM này có bao nhiêu data ạ? SIM này có 2 GB một ngày nhé. Mạng có nhanh không ạ? Nhanh lắm em. Có gói data lớn hơn không ạ? Có nhé, có gói 5 GB một ngày. Gói đó bao nhiêu tiền ạ? 150.000 đồng em nhé. SIM này có phát wifi được không ạ? Được em, phát wifi bình thường. Dùng được cho bản đồ và xem video không ạ? Được nhé, rất mượt. Vâng ạ, cho em gói đó nhé. Rồi, chị đăng ký cho em. Em cảm ơn chị nhiều. Không có gì, chúc em một ngày vui nhé. Chào cô, trái cây ở đây trông rất tươi ạ. Chào cháu, đúng rồi, sáng nay trái cây mới về. Cô ơi, một quả chuối bao nhiêu tiền ạ? Một quả chuối là 5.000 đồng nhé. Vâng ạ, cháu lấy một quả. Cháu muốn xoài không? Xoài ngọt lắm. Dạ có, một quả xoài bao nhiêu tiền ạ? Một quả xoài là 25.000 đồng nhé. Vâng ạ, cháu lấy một quả xoài nữa. Cháu còn muốn gì nữa không? Cô ơi, dưa hấu này có ngọt không ạ? Có, ngọt lắm. Cô chọn cho cháu quả ngon nhé. Cảm ơn cô, dưa hấu bao nhiêu tiền ạ? Quả này là 40.000 đồng nhé. Vâng ạ, cháu lấy quả này. Tổng cộng là 70.000 đồng. Dạ đây ạ, cháu cảm ơn cô nhiều. Cảm ơn cháu, ăn trái cây ngon miệng nhé. Chào anh, em đang tìm công viên. Công viên ở gần đây. Em đi bộ đến đó được không ạ? Được, em đi thẳng. Sau đó em đi đâu ạ? Em rẽ trái ở ngã tư. Em đi bao lâu ạ? Khoảng 3 phút. Nó ở bên tay phải đúng không ạ? Đúng rồi, ở bên tay phải. Cảm ơn anh. Không có gì. Chúc anh một ngày tốt lành. Chúc em một ngày tốt lành. Chào anh có phải là tài xế Grab của em không ạ? Đúng rồi, anh là tài xế của em. Anh chở em đến phố cổ được không ạ? Được, em lên xe nha. Em có cần đội mũ bảo hiểm không ạ? Có, đây là mũ cho em. Đường có xa không ạ? Không xa, khoảng 10 phút. Đường bây giờ có đông không ạ? Hơi đông nhưng vẫn ổn. Anh đi chậm giúp em được không ạ? Được, không sao. Đường này có an toàn không ạ? An toàn, đường này đi được. Chuyến này bao nhiêu tiền ạ? 40.000 đồng. Vâng ạ, em trả sau khi đến nơi. Em bám chắc phía sau nha. Cảm ơn anh, em sẵn sàng rồi. Đi nha. Chúc anh lái xe tốt. Cảm ơn em. Anh ơi, phố cổ hôm nay có đông không ạ? Hôm nay đông lắm. Giao thông có chậm không ạ? Hơi chậm nhưng vẫn ổn. Anh chạy đường này mỗi ngày không ạ? Có, anh chạy ở đây suốt. Anh có thích chạy Grab không ạ? Có, anh thích gặp người mới. Nhiều khách du lịch đi với anh không ạ? Có, khách du lịch đi Grab nhiều lắm. Hôm nay thời tiết có tốt để đi xe không ạ? Tốt lắm, thời tiết hôm nay đẹp. Ở đây có hay mưa không ạ? Có, chiều hay có mưa. Khi mưa anh có ngừng chạy không ạ? Có, nếu mưa to thì anh dừng. Phố cổ còn xa không ạ? Không xa, còn 5 phút nữa. Anh thả em gần hồ được không ạ? Được, anh thả em ở đó.
Cảm ơn anh, chuyến đi rất an toàn. Không có gì em. Chào anh, ở đây có bán đồ ăn trưa không ạ? Có, anh có bán ăn chưa? Hôm nay anh có món gì ạ? Anh có mì và cơm. Món mì có cay không ạ? Hơi cay một chút. Anh làm không cay cho em được không ạ? Được, anh làm được. Món mì bao nhiêu tiền ạ? 35.000 đồng. Vâng ạ, em lấy một bát. Em có muốn uống gì không? Có, em uống trà đá được không ạ? Được, trà đá 5.000 đồng. Cảm ơn anh, đồ ăn thơm quá. Em ăn ngon miệng nhé. Cảm ơn anh, em sẽ ăn. Chào chị, ở đây có bán quần áo nam không ạ? Có, chị bán nhiều kiểu. Em xem cái áo này được không ạ? Được, em thử đi. Có phòng thử đồ không ạ? Có, ở bên tay phải. Cái áo này có vừa với em không ạ? Vừa đấy, mặc lên đẹp lắm. Chị có size lớn hơn không ạ? Có, chị có size lớn hơn. Em thử size đó được không ạ? Được, chị lấy cho em. Cái áo này bao nhiêu tiền ạ? 200.000 đồng. Chị có quần hợp với áo này không ạ? Có, cái quần này hợp lắm. Cảm ơn chị, em sẽ suy nghĩ thêm. Em cứ chọn thoải mái nhé. Chào cô, ở đây có bán đồ lưu niệm không ạ? Có, cô bán nhiều đồ lưu niệm. Cháu xem cái móc khóa này được không ạ? Được, cháu cầm thử đi. Cái này có làm bằng tay không ạ? Có, cái này làm bằng tay. Một cái móc khóa bao nhiêu tiền ạ? 20.000 đồng cháu nhé. Cô có bán nam châm không ạ? Có, cô có nhiều nam châm. Cái nam châm này bao nhiêu tiền ạ? 30.000 đồng. Cô có đồ gì về Hà Nội không ạ? Có, cái này có hình hồ hoàn kiếm. Đẹp quá, cháu muốn mua cái này. Cháu có muốn túi nhỏ không? Có ạ, cô cho cháu một cái túi nhé. Cảm ơn cháu, chúc cháu một ngày tốt lành. Cảm ơn cô, chúc cô một ngày tốt lành. Cô ơi, cháu hỏi lại giá được không ạ? Được, cháu muốn hỏi gì? Nếu cháu mua 2 món, cô giảm giá một chút được không ạ? Cháu muốn mua mấy món? Cháu muốn một móc khóa và một nam châm. Tổng cộng là 50.000 đồng. Cô ơi, cô lấy 45 được không ạ? 45 thì được. Cảm ơn cô, như vậy tốt cho cháu lắm. Cháu dễ thương nên cô bán giá tốt. Cháu trả tiền bây giờ được không ạ? Được, cháu trả ở đây nhé. Đây ạ, 45.000 đồng. Cảm ơn cháu. Cảm ơn cô, chúc cô một ngày tốt lành. Cô ơi, ở đây có bán nước lạnh không ạ? Có, cô có bán nước lạnh. Một chai nước lạnh bao nhiêu tiền ạ? 10.000 đồng. Được ạ, cháu mua một chai. Cháu muốn nước lạnh nhiều hay lạnh nhẹ? Cháu muốn nước lạnh nhiều ạ. Đây, chai này lạnh nhất. Cảm ơn cô, chai này trông rất tốt. Cháu có cần thêm một chai để dành không? Không ạ, một chai là đủ rồi. Cháu quay lại lúc nào cũng được nhé. Cảm ơn cô, chúc cô một ngày tốt lành. Chúc cháu một ngày tốt lành. Cô ơi, ở đây có bán đồ ăn vặt không ạ? Có, cô có bán đồ ăn vặt. Hôm nay cô có món gì ạ? Cô có bắp nướng và khoai lang chiên. Món ăn có mới không ạ? Có, cô vừa làm xong. Một bắp nướng bao nhiêu tiền ạ? 15.000 đồng. Dạ, cháu lấy một bắp ạ. Cháu muốn cay hay không cay? Cháu muốn không cay ạ. Cháu có muốn khoai lang chiên không? Không ạ, cảm ơn cô. Cháu muốn ăn ở đây hay mang đi? Cháu muốn mang đi ạ. Đây ạ,
mắt nóng và mới làm xong. Cảm ơn cô, trông rất ngon ạ. Cháu ăn ngon và đi chợ đêm vui nhé. Cảm ơn cô, chúc cô buổi tối tốt lành. Chú ơi, ở đây có bán đồ ăn tối không ạ? Có, chú có bán đồ ăn tối. Cháu xem thực đơn được không ạ? Đây ạ, thực đơn đây. Chú gợi ý món nào ngon ạ? Cơm chiên và phở đều ngon lắm. Cơm chiên bao nhiêu tiền ạ? 40.000 đồng. Dạ, cháu lấy một cơm chiên ạ. Cháu muốn gà hay bò? Cháu muốn gà ạ. Cháu có muốn uống gì thêm không? Có ạ, cháu muốn một trà đá. Cháu muốn có đá hay không đá? Cháu muốn có đá ạ. Rồi ạ, chú mang đồ ăn ra ngay. Cảm ơn chú nhiều ạ. Cháu ăn tối ngon miệng nhé. Em ơi, anh về khách sạn rồi. Chào anh có một ngày vui không ạ? Có ạ, hôm nay rất vui. Anh có ăn tối ở ngoài không ạ? Có ạ, anh ăn cơm chiên. Anh có đi chợ đêm không ạ? Có ạ, anh đi và mua đồ ăn vặt. Vui lắm, chợ đêm ở đây rất nhộn nhịp. Ở quầy có bán nước không em? Dạ có, bên em có nước lạnh. Tốt quá, anh lấy một chai nhé. Đây ạ, 10.000 đồng. Đây ạ, anh gửi tiền. Cảm ơn anh có cần gì thêm không ạ? Không ạ, anh lên phòng bây giờ. Chúc anh nghỉ ngơi tốt ạ. Cảm ơn em, chúc em ngủ ngon.